Chuyên mục Trang thơ của cán bộ hội viên. Kính thưa quý vị và các bạn, trong chuyên mục Trang thơ kỳ này, xin gửi tới quý vị và các bạn hai bài thơ của tác giả Đàm Quyết Tiến, Hội Người Mù huyện Phúc Thọ. Đây là hai bài thơ tác giả đã làm trong chuyến đi tập huấn công tác hội tại Đảo Ngọc Phú Quốc. Sau đây, mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. Bài thơ thứ nhất, Tự hào đường cha đi. Tim con in bóng hình cha, cuộc đời cách mạng, khúc ca khải hoàn. Lòng chung với đảng vẹn toàn, tình yêu đất nước, nở ngàn sắc hương. Dấu chân in khắp nẻo đường, sơn tây Vĩnh Phúc, gió sương cha nằm. Hầm sâu địch hậu bao năm, nhà tan, nước mất, chí căm quân thù. Những ngày tháng bị cầm tù, đòn roi điện giật kẻ thù khảo tra. Hỏa lò Phú Quốc nhà pha, trần gian địa ngục, nơi cha đã vào. Bí thư chi bộ nhà lao, búa liềm cờ đảng, dương cao sóng trào. Lý tưởng cộng sản dạt dào, hiên ngang bất khuất, tự hào, sắt son. Hòa bình, cập bến Sầm Sơn, vòng tay bè bạn, nối tròn yêu thương. Thạch Thành, miền núi mờ sương, cải cách ruộng đất, cha thương dân nghèo. Cùng ăn, cùng ở bản mèo, xuống suối bắt cá, cùng trèo lên non. Về quê vui với bà con, không quên nhiệm vụ, vẫn còn đảng giao. Lúc làm cán bộ phong trào, xây dựng tuyên giáo, qua bao nhiêu lần. Suốt đời vì nước vì dân, ước mong đất mẹ, muôn phần đẹp tươi. Cha qua bên kia bầu trời, gương trong lấp lánh, sáng ngời con soi. Phú Quốc, 21 tháng 9, 2019. Bài thơ thứ hai, Phú Quốc, niềm vui đong đầy. Phú Quốc, hòn ngọc phương Nam, tiền tiêu tổ quốc danh lam cuối trời, chập chờn cánh yến ngoài khơi, gió mênh mang thổi, hát lời đại dương. Hoàng hôn nhuộm tím chiều cường, đước rừng bát ngát, hàng dương ngút ngàn. Xưa kia địa ngục trần gian, xà lim chuồng cọp dã man cực hình. Biết bao chiến sĩ Việt Minh, bao quân giải phóng giam mình nơi đây. Biển gầm bão nổi cuộn mây, giặc kia quỷ ác một bầy sói lang. Anh hùng chết mãi vẻ vang, tạc vào lịch sử chữ vàng tên anh. 30 năm khúc quân hành, bài ca thống nhất đã thành niềm vui. Ngục tù tăm tối đã lui, ngày nay Phú Quốc niềm vui đong đầy. Tráng lệ khách sạn mới xây, nắng vàng bãi tắm, người đầy biển vơi. Đất ngủ thức dậy sinh sôi, hòn ngọc Phú Quốc xanh trời ước mơ. Phú Quốc, 21 tháng 9, 2019.